Wing Gundam Zero Rebellion là phiên bản đặc biệt xuất hiện trong dự án kết hợp giữa Gundam Wing Elseworld và Code Geass. Thiết kế lấy cảm hứng từ hình tượng Lolus với tông màu đen, vàng quyền lực cùng đôi cánh đỏ đặc trưng cho sức mạnh và sự nổi loạn. Một tạo hình quen thuộc của Wing Gundam nhưng lại khắc lên khí chất của vị cụ hoàng tử phản nghịch Lolus. Wing Rebellion là mẫu chốt lại cho năm 2025 của dòng Gundam Fixed Federation Metal Composite. Đây cũng là sản phẩm nhận được nhiều sự chú ý khi Bandai công bố với mức giá niêm yết 44.000 Yên. Phần hộp bên ngoài gây ấn tượng mạnh với tông nền đen chủ đạo, làm nổi bật hình ảnh Wing Gundam Zero Rebellion đang dang rộng đôi cánh đỏ đầy uy lực. Thiết kế hộp mang phong cách sang trọng và khá tối giản, tập trung toàn bộ ánh nhìn vào nhân vật chính. Mặt sau hộp thể hiện rõ các cốc tạo dáng cùng những dạng vũ khí đi kèm. Ngoài ra, mẫu này còn có thể chuyển đổi sang dạng máy bay Neobird Mode, mang đến thêm sự lựa chọn trưng bày khá đa dạng. Bên trong hộp gồm 2 khay nhựa được sắp xếp gọn gàng. Nhân vật chính được cố định ngay ngắn nhằm hạn chế xê dịch trong quá trình vận chuyển. Từ tháng 8 năm 2025, bắt đầu với một số sản phẩm mới, Bandai đã thay đổi cách đóng gói khi loại bỏ phần hộp xốp quen thuộc trước đây. Theo hãng, sự thay đổi này nhằm hướng tới việc giảm rác thải và góp phần bảo vệ môi trường. Bên trong vẫn có cuốn sách hướng dẫn quen thuộc của dòng Gundam Fixed Federation Metal Composite, giúp người chơi dễ dàng theo dõi cách lắp và sử dụng phụ kiện. Về biên độ cử động, phần đầu có thể xoay linh hoạt sang hai bên và cúi xuống khá tự nhiên. Mẫu này được hãng trang bị thêm một anten dự phòng cùng một cặp tay trái và phải hỗ trợ cho cơ chế tách giáp. Phần anten và cặp tay thay thế được thiết kế để tháo lắp khá dễ, thao tác không quá phức tạp nên người chơi có thể yên tâm khi chuyển đổi. Phần hông có thể xoay sang hai bên khá ổn, nhưng biên độ nghiêng người hay gập người ra trước gần như không có. Cánh tay có thể nâng lên tầm 90 độ, nhưng khi thao tác cần xoay phần thân một chút để không bị cứng vào giáp. Cánh tay có thể đưa ra phía trước, giúp tăng biên độ tạo dáng cầm súng. Phần cánh tay được cấu tạo bởi 3 khớp xoay và một khớp gập. Phần giáp váy được chia thành 5 mảnh, mỗi mảnh đều có khớp cử động riêng. Phần chân có biên độ đá đáy trước khoảng 80 độ, cú gập gối khá mượt. Khả năng đưa chân ra sau cũng làm rất tốt nhờ phần giáp váy phía sau được thiết kế nâng lên khá cao. Ở phần trước có một khe ẩn, chi tiết này được làm ra để hỗ trợ trưng bày khi chuyển sang dạng máy bay. Cơ chế bung giáp ở phần bắp chân được thiết kế nhằm phục vụ cho việc thoát nhiệt, đồng thời tối ưu hóa hiệu suất đẩy giống như trên phim. Phần giáp cổ chân có thể nâng lên nhẹ, bàn chân xoay được sang hai bên. Ngoài ra khớp mũi chân có thể gập xuống. Đây cũng là một phần trong cơ chế biến đổi sang dạng máy bay. Wing Gundam Rebellion tiếp tục được trang bị hệ thống Machine Cannon gồm 2 khẩu pháo tích hợp tại phần xương đòn. Cặp cánh, biểu tượng làm nên bản sắc, khiến Wing Gundam Rebellion trở nên khác biệt và không thể nhầm lẫn với bất kỳ thiết kế nào khác. Cặp cánh nhỏ được thiết kế với 2 điểm khớp mở, cho phép bung cánh linh hoạt. Một lưu ý nhỏ cho mọi người mua hàng đã qua sử dụng: bên trong cánh có dấu 2 chuôi beam saber, nhưng sách hướng dẫn thì không đề cập, nên nhớ kiểm tra kỹ để tránh thiếu phụ kiện. Tiếp nữa, cặp cánh còn có thể gắn thêm giá đỡ để treo kiếm MV Saber, khá tiện khi trưng bày và cũng giúp cho tổng thể nhìn ngầu hơn. Điểm đáng tiếc là phần giá đỡ cặp kiếm giữ ở mức trung bình, nếu chỉ gắn chui thì vẫn ổn, nhưng khi lắp thêm hiệu ứng Saber vào thì dễ bị lỏng. Cặp cánh lớn gắn liền với phần backpack. Khu vực này có rất nhiều khớp chuyển động, cho phép người chơi thoải mái tạo dáng, sáng tạo nhiều tư thế bay lượn cũng như là tái hiện các phân cảnh chiến đấu ấn tượng. Khiên đảm nhiệm 2 vai trò, vừa là trang bị phòng thủ, vừa là cấu trúc chính, tạo nên phần đầu máy bay trong cơ chế chuyển đổi sang Neobird Mode. Wing Buster Rifle là vũ khí chủ lực gồm 2 khẩu súng trường có thể tách rời để bắn độc lập. Trên mỗi khẩu súng đều có cơ chế bung mở các chi tiết, giúp tăng độ hoành tráng khi trưng bày. Khi gắn súng lên tay thì để giữ chắc chắn và tạo dáng ổn định, gần như cần phải sử dụng thêm giá đỡ súng đi kèm. Để đảm bảo an toàn khi sử dụng, khi tháo lắp chốt giá đỡ súng vào tay Gundam, bạn nên thao tác cẩn thận, vì nếu chốt bị gãy và kẹt lại bên trong thì gần như là rất khó xử lý hoặc thay thế.
Hai khẩu súng có thể kết hợp lại thành một khẩu súng lớn, gia tăng hỏa lực đáng kể cho Wing Gundam Rebellion. Phần đuôi súng được thiết kế chốt ẩn. Khi kết hợp hai khẩu súng, người chơi cần kéo chốt này ra, sau đó canh chỉnh để các chốt ẩn khớp vào đúng khe rãnh nhằm cố định súng chắc chắn. Với khẩu súng lớn, hãng có kèm theo giá đỡ riêng. Theo mình thì mọi người nên gắn súng vào tay trước, rồi hãy canh chỉnh lắp giá đỡ sau. Như vậy sẽ dễ thao tác và an toàn cho chốt hơn. Tiếp theo là vũ khí cận chiến, thanh kiếm MV Saber. Khi lắp hiệu ứng beam, lưỡi kiếm có độ trong suốt với tông màu đỏ khá bắt mắt, giúp tổng thể vũ khí trở nên nổi bật. Kế tiếp là vũ khí quen thuộc Beam Saber, đi kèm với hiệu ứng lưỡi beam màu xanh trong suốt. Vũ khí cuối cùng của Wing Gundam Rebellion là ngọn giáo, với thiết kế dài và khá nổi bật. Mọi người nhìn thấy có quen mắt không? Đúng rồi, thiết kế này khá tương đồng với vũ khí của Gundam Deathside. Tuy nhiên, giống như mình từng nhắc ở tập trước, phần thân vũ khí có thiết kế chưa thực sự tối ưu. Khi cầm trên tay sẽ hơi khó giữ chắc, đồng thời dễ gây chày sơn bên trong lòng bàn tay. Phiên bản Wing Gundam Rebellion cũng được thừa hưởng khả năng tách giáp đặc trưng từ Wing Gundam, giúp tăng thêm các gimmick cơ khí và làm tổng thể mô đồ trở nên thú vị hơn khi trải nghiệm. Theo hướng dẫn của hãng, để kích hoạt chế độ tách giáp sẽ gồm 6 bước: thay giáp tay, bung giáp vai và tay, kéo phần lồng ngực, sau đó bung giáp váy và phần giáp bắp chân. Để gắn cánh lớn, chỉ cần đưa phần hõm của bát bạc vào chốt kim loại ở phần thân Gundam, canh đúng vị trí là sẽ vào khá chắc. Phần cánh nhỏ cũng tương tự như vậy. Wing Gundam Rebellion sở hữu cơ chế biến hình sang dạng Neobird Mode. Để cho nhanh gọn và đỡ mất thời gian của mọi người, mình sẽ biến đổi một bên trước, bên còn lại thì mọi người làm tương tự nha. Đầu tiên, mình sẽ xử lý phần chân bằng cách tháo gấp gối để lộ khớp bên trong, sau đó tách khớp gối và thu gọn phần chân lại. Rồi chải giáp gối vào lại. Tiếp theo, ta sẽ buông phần giáp của chân trước và phía sau, sau đó gập bàn chân xuống để tạo hình cụm đuôi phi cơ. Sau khi hoàn thành phần chân, tiếp theo chúng ta sẽ mở phần giáp hông lên, sau đó kéo chi tiết bát vàng nằm trong váy hông ra ngoài.
đưa phần giáp hông ra đằng sau. Tiếp đến, hạ phần bắt bặt xuống đến khu vực hông sau, sau đó đưa cánh luồn xuống dưới tay và xoay ra phía trước để tạo form thân phi cơ. Phần tay, chúng ta kéo phần giáp cổ tay ra rồi xoay 180 độ, đồng thời gập tay ôm sát vào thân, sau đó trượt giáp vai ra ngoài và gập xuống. Ở phần đầu phi cơ của Wing Gundam Rebellion, trước tiên chúng ta tháo bắt nối tay cầm khiên, sau đó kéo phần cấu trúc bên trong khiên lên và rồi bung hai bát này ra, gắn thêm bát trong suốt để cố định, rồi xoay thêm nửa vòng phần lõi bên trong để hoàn thiện. Khi hoàn thiện phần đầu phi cơ, tiến hành gắn vào thân Gundam. Ở bước này, mọi người cần chú ý căn chỉnh đúng vị trí rồi ấn vào để cố định chắc chắn. Tiếp đến sẽ đóng mặt nạ lại, nhưng trước đó cần hạ phần chốt xuống rồi đưa chốt vào trong ngực Gundam để khóa khớp. Mọi người xem tới đoạn video này thì mình xin cảm ơn rất nhiều. Chúng ta chỉ còn vài bước nhỏ nữa thôi, đó là hoàn thiện phần lắp vũ khí lên phi cơ. Mẹo nhỏ khi gắn súng là đưa phần chốt trên thân phi cơ vào phần đuôi súng trước, sau đó mới canh chỉnh chốt bắt nhựa vào phần hõm của súng. Cách gắn cây giáo cũng tương tự như lúc mình gắn trên Gundam Deadside, nên bạn nào chưa xem thì có thể ghé xem lại để thao tác cho dễ nha. Bước cuối cùng là gắn hai thanh MB Saber lên phần mối nối. Suýt quên, để trưng bày đẹp và an toàn hơn thì chúng ta cần lắp thêm bộ bay cho phi cơ. Thật ra, phần phi cơ không nhất thiết phải cắm vào chốt của giá đỡ, mọi người chỉ cần đặt lên là đã đủ chắc và trưng bày vẫn rất ổn. Cá nhân mình thấy phần gắn chốt hơi khó thao tác, nếu thấy khó quá thì có thể bỏ qua, cũng không ảnh hưởng nhiều. Gần cuối, mình có một chút chia sẻ như sau. Về phối màu thì em này được lấy cảm hứng từ Wing Gundam truyền thống kết hợp với phong cách Nimax Frame trong Code Geass, tiêu biểu là hình ảnh của Lanceop Aben Zero. Tổng thể màu đen chủ đạo quen thuộc, đồng thời được nhấn thêm các chi tiết đỏ ở phần mắt và buồng ngực, tạo cho cảm giác sắc lạnh và hung hãn hơn. Phần cánh cũng được làm nổi bật giúp tổng thể mẫu trở nên rất dễ nhận diện khi trưng bày. Ban đầu nhìn bộ cánh có thể hơi lạ mắt, nhưng khi quen dần thì mình thấy thiết kế này cũng được. Hơn nữa, cá nhân mình cũng hơi e ngại các mẫu Wing sử dụng cánh trắng như Wing Gundam Snow White hay Wing Gundam Zero EV, vì đôi khi sẽ gặp tình trạng ố vàng theo thời gian, và hai con của mình cũng đều bị như vậy. Với phiên bản này thì gần như là không thể. Về vũ khí thì khá đa dạng, nổi bật nhất là Wing Buster Rifle với cơ chế bung mở. Bên cạnh đó còn có MV Saber với lưỡi beam đỏ trong suốt khá nổi bật, beam Saber xanh truyền thống quen thuộc, và thêm ngọn giáo giúp tăng khả năng tạo dáng gần chiến. Hệ thống khớp khá tốt nên tạo dáng rất linh hoạt. Khi chuyển sang dạng Nailbird Mode, tổng thể trưng bày cũng rất nổi bật. Bay đi kèm giúp cố định phi cơ khá chắc, tuy nhiên phần gắn chốt đôi lúc hơi khó thao tác, nên mình chọn đặt lên bay để trưng bày. Nhắc tới Wing thì không thể không nhắc đến bộ cánh đặc trưng. Thiết kế cánh không chỉ giúp tăng khả năng cơ động khi tạo dáng mà còn đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong cơ chế biến hình sang Nailbird Mode. Mẫu này vẫn có một vài điểm hạn chế nhỏ như phần giá đỡ beam Saber đôi khi giữ chưa thực sự chắc khi lắp thêm effect beam. Ngoài ra thiết kế phần chui của cây giáo chưa tối ưu nên khi cầm nắm và tạo dáng nhiều có thể gây chày sơn nhẹ bên trong lòng bàn tay. Thêm nữa, em này của mình bị hơi nỉ nhẹ một bên, không biết có phải do mình đỏ không nữa. Bạn nào gặp tình trạng giống mình thì để lại bình luận chia sẻ cho mình đỡ tủi thân nha. Nếu mọi người thấy video này hữu ích thì đừng quên để lại like và bình luận để ủng hộ mình có thêm động lực nha. Cảm ơn mọi người rất nhiều, hẹn gặp lại ở những video sau. Bye bye.